Câu chuyện Quả hồng của thỏ con. Thỏ con phát hiện ra một cây hồng. Trên cây hồng cao lớn có một quả hồng còn xanh. Thỏ con vui lắm. Nó nghĩ thầm, đợi đến khi nào hồng chín, mình có thể thưởng thức một quả hồng ngọt lịm. Thỏ con chưa được ăn quả hồng bao giờ, nhưng đã nghe những người bạn từng ăn quả hồng nói rằng hồng rất ngon và rất ngọt. Ngày nào, thỏ con cũng đến thăm cây hồng và mang theo một thùng nước để tưới cho cây. Từng ngày trôi qua, quả hồng xanh đã từ từ ngã sang màu vàng. Lần nào đến thăm hồng, thỏ con cũng không quên tưới nước cho cây. Gió thu hiu hiu thổi, quả hồng vàng đã từ từ ngã sang màu đỏ. Hồng sắp chín rồi. Thỏ con vô cùng sung sướng. Mình sắp được ăn hồng. Từ lúc đó, ngày nào thỏ cũng tìm đến bên cây hồng từ rất sớm. Vì thỏ không biết trèo cây, nên phải đợi đến khi quả hồng tự rơi xuống. Nhưng có một hôm, một đàn chim không biết từ đâu bay đến. Đàn chim đậu xuống cành định ăn quả hồng. Thỏ vội vàng kêu lên, hồng của tớ đấy, hồng của tớ đấy. Đàn chim nhỏ nghe thấy vậy liền khẩn cầu, hãy cho chúng tớ ăn nhé. Chúng tớ vừa bay từ rất xa đến đây, sắp đói lả mất rồi. Vậy ư? Thỏ con suy nghĩ một lúc rồi đồng ý. Vậy các cậu cứ ăn đi. Cảm ơn bạn thỏ. Đàn chim nói rồi ríu rít mổ ăn quả hồng. Thỏ ngẩng đầu lên và hỏi, hồng có ngọt không? Ngọt lắm. Đàn chim đáp. Thỏ con liếm môi rồi lại hỏi, thế ngọt giống như dưa hấu hay là ngọt giống như mật ong? Những chú chim nhỏ đưa mắt nhìn nhau, rồi ngạc nhiên hỏi thỏ con, thế cậu chưa ăn hồng bao giờ à? Thỏ con đỏ mặt lắc đầu. Đàn chim cảm thấy ngượng ngùng và nói, chúng tớ không nên ăn hồng của cậu. Không, thỏ con nói, tớ ăn thì chỉ có một mình tớ no bụng, còn để các cậu ăn sẽ no được nhiều cái bụng. Đàn chim nhỏ vô cùng cảm động, đồng thanh nói, cảm ơn bạn thỏ. 3 ngày sau, thỏ con đang ngồi dưới gốc cây nghỉ ngơi. Bỗng một đàn chim nhỏ bay đến. Ồ, chính là đàn chim ăn hồng 3 ngày trước. Đàn chim nhỏ nói, thỏ ơi, chúng tớ tìm cậu suốt mấy ngày nay, cuối cùng cũng tìm thấy cậu. Ở bên kia sườn núi, chúng tớ tìm thấy một cây hồng sai triệu quả chín. Chim nhỏ dẫn đường trên không, còn thỏ con thì tung tăng đi ở phía dưới. Đi đến nơi, thỏ nhìn thấy trên cây những quả hồng chín mọng. Đàn chim nói, chúng tớ mổ cho hồng rụng xuống để cậu nhặt nhé. Rồi đàn chim mổ vào cuống của quả hồng. Những quả hồng chín mọng đua nhau rơi xuống, giống như một cơn mưa hồng đỏ rực. Các con ạ,
Thỏ chăm sóc cho cây hồng bao nhiêu ngày tháng, chỉ vì muốn được ăn quả hồng. Nhưng cuối cùng, thỏ sẵn sàng nhường lại quả hồng cho đàn chim nhỏ đang đói. Và đàn chim đã đền đáp thỏ con bằng cả một cây hồng trĩu quả. Qua câu chuyện này, chúng ta học được đức tính nhường nhịn và yêu thương người khác. Chỉ có sẵn lòng giúp đỡ người khác, thì đến khi cần mới được người khác giúp lại.